Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao mùa hè lại nóng nực còn mùa đông thì lạnh tê tái, dù chúng ta vẫn sống trên cùng một trái đất, quay quanh một mặt trời? Nhiều người nghĩ rằng mùa hè nóng là do trái đất gần mặt trời hơn, nhưng thực ra, quỹ đạo trái đất gần như tròn, khoảng cách thay đổi không đáng kể. Bí mật nằm ở độ nghiêng của trái đất nghiêng khoảng 23,5 độ so với mặt phẳng quỹ đạo. Khi phần bán cầu của chúng ta nghiêng về phía mặt trời, nhận được nhiều ánh sáng trực tiếp hơn, đó là mùa hè. Khi nghiêng ra xa, ánh sáng yếu và ngắn hơn, đó là mùa đông. Hãy tưởng tượng trái đất như quả cắm xiên que trẻ đi vòng quanh bóng đèn. Lúc nửa trên hướng về đèn là mùa hè, nửa dưới là mùa đông. Độ nghiêng này tạo nên 4 mùa, và chính nó là lý do cho sự khác biệt rõ rệt giữa hè và đông. Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao trái đất lại có 4 mùa rõ rệt không? Bí mật nằm ở độ nghiêng 23,5 độ của trái đất so với mặt phẳng mà nó quay quanh mặt trời đó. Độ nghiêng này không phải tự nhiên mà có đâu, mà là kết quả của hàng tỷ năm hình thành và phát triển của hành tinh chúng ta. Nhờ có trục nghiêng này, mọi vùng trên trái đất sẽ nhận được lượng ánh sáng mặt trời khác nhau vào từng thời điểm trong năm. Khi trái đất quay quanh mặt trời, trục nghiêng này luôn giữ nguyên hướng, tạo ra sự thay đổi về góc chiều của ánh sáng mặt trời lên từng bán cầu. Chính sự kết hợp giữa việc trái đất quay quanh mặt trời và độ nghiêng của trục đã tạo nên 4 mùa đặc trưng mà chúng ta cảm nhận được mỗi năm. Khi bắc bán cầu nghiêng về phía mặt trời, chúng ta bước vào mùa hè. Ánh nắng chiếu gần như thẳng góc xuống mặt đất, mang lại những ngày dài rực rỡ, đêm ngắn lại, nhiệt lượng dồi dào giúp cây cối phát triển mạnh mẽ. Đây cũng là thời điểm con người tận hưởng các hoạt động ngoài trời, biển xanh, nắng vàng và những chuyến du lịch sôi động. Khi trái đất tiếp tục di chuyển trên quỹ đạo, ánh nắng bắt đầu xiên hơn, ngày và đêm dần trở nên cân bằng, đó là mùa thu. Không khí trở nên dịu mát, cây cối chuyển màu lá vàng, đỏ, tạo nên khung cảnh lãng mạn và yên bình. Mùa thu là thời điểm thu hoạch, là mùa của sự chuyển mình, chuẩn bị cho cái lạnh sắp tới. Khi bắc bán cầu nghiêng xa nhất khỏi mặt trời, mùa đông lạnh giá xuất hiện. Ánh nắng yếu ớt, ngày ngắn, đêm dài, nhiệt độ giảm sâu, nhiều nơi phủ đầy tuyết trắng. Mùa đông là thời điểm thiên nhiên nghỉ ngơi, động vật trú đông, con người quây quần bên gia đình, tận hưởng sự ấm áp trong giá lạnh. Mùa xuân đến như một làn gió mới, là giai đoạn chuyển tiếp giữa cái lạnh của mùa đông và sức sống của mùa hè. Ánh nắng ấm dần lên, cây cối đâm chồi nảy lộc, hoa lá khỏe sắc, không khí tràn đầy sức sống. Đây là mùa của sự khởi đầu, của hy vọng và đổi mới. Chu kỳ 4 mùa này lặp đi lặp lại hàng năm, tạo nên một vũ điệu bất tận của thiên nhiên. Mỗi mùa đều có nét đẹp và ý nghĩa riêng, góp phần làm phong phú thêm cuộc sống trên trái đất. Nhờ sự phối hợp kỳ diệu giữa đồ nghiêng trực và chuyển động quanh mặt trời, mỗi mùa lại mang đến những trải nghiệm khác biệt. Mùa hè oi ả với những đợt nắng nóng kéo dài, mùa đông lạnh giá với băng tuyết phủ trắng, mùa thu lãng mạn với lá vàng rơi, mùa xuân tươi mới với muôn hoa đua nở. Mùa thu không chỉ là thời điểm chuyển giao giữa hè và đông, mà còn là mùa của cảm xúc, của những buổi chiều lãng mạn, của những con đường ngấp lá vàng và không khí sẽ lạnh dễ chịu. Mùa xuân lại mang đến sự tươi mới, là thời điểm vạn vật hồi sinh, thiên nhiên khoác lên mình chiếc áo mới rực rỡ, con người cũng tràn đầy năng lượng và hy vọng cho một năm mới. Khi hiểu được cơ chế tạo nên 4 mùa, chúng ta càng thêm trân trọng sự kỳ diệu và logic của tự nhiên. Mỗi hiện tượng đều có nguyên nhân, mỗi mùa đều có vai trò riêng trong vòng quay bất tận của sự sống. 4 mùa không chỉ là sự thay đổi của thời tiết, mà còn là nhịp điệu của sự sống trên hành tinh. Động vật, thực vật và cả con người đều thích nghi, phát triển theo từng mùa, tạo nên một hệ sinh thái cân bằng và hài hòa. Và cụ thể, trái đất tiếp tục hành trình quanh mặt trời, mang theo những mùa nối tiếp nhau qua hàng tỷ năm, tạo nên một bản giao hưởng bất tận của sự sống và đổi thay trên hành tinh xanh này. Khi nhắc đến khí hậu Việt Nam, chúng ta thường nghĩ ngay đến 4 mùa rõ rệt, mỗi mùa mang một sắc thái riêng biệt. Tuy nhiên, có một yếu tố đặc biệt khác cũng góp phần tạo nên sự đa dạng ấy, đó chính là gió mùa, hay còn gọi là monsoon. Gió mùa không chỉ là một hiện tượng tự nhiên đơn thuần, mà còn là một vị khách đặc biệt, âm thầm nhưng mạnh mẽ, ảnh hưởng sâu rộng đến mọi mặt của đời sống và cảnh quan Việt Nam. Gió mùa là hệ thống gió đổi hướng theo mùa, quyết định 2 mùa rõ rệt, mùa mưa và mùa khô. Vào mùa mưa, những cơn mưa rào bất chợt có thể làm dịu mát cả một vùng rộng lớn, mang lại sức sống cho cây cối, đồng ruộng. Ngược lại, mùa khô lại khiến đất đai nứt nẻ, sông hồ can nước, thử thách sức chịu đựng của con người và thiên nhiên. Vào mùa hè, khi mặt trời tỏa nắng rực rỡ, đất liền nóng lên nhanh hơn biển, tạo ra một vùng áp thấp lớn. Chính sự chênh lệch này đã hút những luồng gió mang đầy hơi nước từ biển vào đất liền, gây ra những trận mưa lớn kéo dài nhiều ngày. Hiện tượng này được gọi là gió mùa hạ, và nó đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp nước cho đồng ruộng, giúp cây lúa phát triển xanh tốt, tạo nên những cánh đồng bát ngát trải dài khắp đất nước. Ngược lại, khi mùa đông đến, đất liền lạnh đi rất nhanh, tạo ra vùng áp cao. Lúc này, gió lại thổi từ đất liền ra biển, mang theo không khí khô và lạnh. Đây chính là gió mùa đông, thường khiến miền Bắc chìm trong giá rét, sương mù dày đặc,
Còn miền Trung và miền Nam cũng cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt của thời tiết. Những cơn gió lạnh này không chỉ làm thay đổi nhiệt độ mà còn ảnh hưởng đến sinh hoạt, sức khỏe của người dân. Việt Nam nằm ở vị trí đặc biệt trên bản đồ thế giới, tiếp giáp với Biển Đông rộng lớn. Đây là nơi hai luồng gió mùa, một từ phương Bắc lạnh giá, một từ phương Nam ấm áp, thay nhau chi phối thời tiết suốt năm. Nhờ vị trí này, khí hậu Việt Nam trở nên vô cùng đa dạng, mỗi vùng miền lại có những đặc trưng riêng biệt, tạo nên bức tranh thiên nhiên phong phú và đầy màu sắc. Gió mùa đông từ phương Bắc mang theo không khí lạnh khiến vùng núi phía Bắc chìm trong sương mù, băng giá, còn đồng bằng thì sẽ lạnh, khô hạnh. Trong khi đó, gió mùa hạ từ Tây Nam và Đông Nam lại mang hơi ấm dồi dào gây mưa lớn ở Nam Bộ và các tỉnh ven biển. Sự luân phiên của hai loại gió này tạo nên những đợt thời tiết thay đổi liên tục, khiến người dân luôn phải thích nghi với điều kiện khí hậu thất thường. Địa hình Việt Nam đa dạng với núi cao, rừng rậm, đồng bằng rộng lớn và bờ biển dài đã làm tăng thêm sự phức tạp cho khí hậu. Sự tương tác giữa hai loại gió mùa với địa hình này tạo nên những vùng khí hậu riêng biệt, từ khí hậu lạnh giá ở vùng núi phía Bắc, khí hậu nhiệt đới ẩm ở đồng bằng sông Hồng, đến khí hậu nắng nóng quanh năm ở miền Nam. Mỗi vùng miền đều có những nét đặc trưng về thời tiết, tạo nên sự đa dạng và hấp dẫn cho đất nước. Nhờ gió mùa, Việt Nam có những mùa mưa dồi dào, giúp cây trồng phát triển, mang lại vụ mùa bội thu cho nông dân. Tuy nhiên, mùa khô kéo dài cũng là thách thức lớn, đòi hỏi người dân phải sáng tạo trong việc tích trữ nước, chuyển đổi cây trồng phù hợp để thích nghi với điều kiện khắc nghiệt. Gió mùa không chỉ ảnh hưởng đến nông nghiệp, mà còn tác động đến nguồn nước, giao thông, thậm chí cả sức khỏe cộng đồng. Gió mùa không chỉ là hiện tượng thời tiết, mà còn là yếu tố định hình văn hóa, sinh hoạt của người Việt. Từ thói quen mặc áo mưa, che ô, đến việc tổ chức các lễ hội, canh tác mùa vụ, tất cả đều gắn liền với nhịp điệu của gió mùa. Người Việt đã học cách sống chung, thích nghi và tận dụng những lợi ích mà gió mùa mang lại, đồng thời cũng biết cách phòng tránh những rủi ro do thời tiết cực đoan gây ra. Hiểu về gió mùa giúp chúng ta chủ động hơn trong việc thích ứng với thời tiết từng vùng miền, từ việc chuẩn bị áo mưa, áo ấm, đến việc lên kế hoạch sản xuất nông nghiệp, phòng chống thiên tai, tất cả đều dựa trên sự am hiểu về quy luật của gió mùa. Đó cũng là lý do tại sao người Việt luôn chú trọng theo dõi dự báo thời tiết để không bị bất ngờ trước những biến động của thiên nhiên. Gió mùa thực sự là vị khách đặc biệt, đã góp phần tạo nên bản sắc khí hậu độc đáo của Việt Nam. Nhờ có gió mùa, đất nước ta mới có được sự đa dạng về thời tiết, cảnh quan và cả văn hóa. Mỗi cơn gió, mỗi trận mưa đều mang theo câu chuyện riêng, gắn liền với đời sống và tâm hồn của người Việt qua bao thế hệ. Chính vì vậy, thời tiết ở nước ta luôn biến hóa khó lường, khi thì nặng rực rỡ, lúc lại mưa rậm rệ, có khi chỉ trong một ngày đã trải qua đủ 4 mùa. Đó là nét đặc trưng không nơi nào có được, khiến Việt Nam trở nên đặc biệt trong mắt bạn bè quốc tế và là niềm tự hào của mọi người dân đất Việt. Mùa đông miền Bắc, đặc biệt ở Hà Nội, gắn liền với những cơn gió lạnh buốt, chính là gió mùa đông Bắc. Gió này xuất phát từ vùng áp cao Siberia, mang không khí lạnh, khô, tràn xuống Việt Nam từ tháng 10 đến tháng 2. Đỉnh điểm, nhiệt độ đồng bằng có thể xuống dưới 10 độ C, vùng núi còn xuất hiện băng giá, sương muối. Khi gió mùa đông bắc đi qua vĩnh Bắc Bộ, nó mang thêm hơi ấm, gây ra kiểu thời tiết nồm ấm, mưa phùn đặc trưng sau Tết. Cái lạnh này không chỉ ảnh hưởng đến sinh hoạt, mà còn tác động đến sản xuất nông nghiệp, giúp cây trồng ưa lạnh phát triển. Mùa đông Hà Nội còn là mùa của những món ăn nóng hổi, thói quen quây quần bên nhau để sưởi ấm. Gió mùa đông bắc đã trở thành đặc sản không thể thiếu, tạo nên một mùa đông rất riêng của miền Bắc. Đó là nét văn hóa, là ký ức không thể phải mở với người Hà Nội mỗi khi đông về. Nếu miền Bắc có gió mùa đông bắc lạnh giá, mang theo hơi thở sẽ lạnh của mùa đông, thì miền Nam lại quen thuộc với gió mùa Tây Nam, làn gió ấm áp, ẩm ướt, mang theo những cơn mưa rào bất chợt đặc trưng của Sài Gòn và cả miền Nam rộng lớn. Chính gió mùa Tây Nam là tác giả của những cơn mưa rào bất chợt Sài Gòn, khiến ai từng sống ở đây đều không thể quên cảm giác trời đang nặng, chẳng bỗng đổ mưa ào ạt, rồi lại tanh nhanh như chưa từng có gì xảy ra. Từ tháng 5 đến tháng 10 hàng năm, gió mùa Tây Nam bắt đầu hoạt động mạnh mẽ. Những luồng gió này mang hơi nước từ biển lớn vào sâu trong đất liền, gặp nền nhiệt cao của miền Nam, tạo thành những đám mây dày đặc và mưa lớn. Đặc điểm của những cơn mưa này là đến rất nhanh, thường chỉ trong vài phút, và cũng tạnh rất nhanh, để lại bầu trời trong xanh và không khí mát mẻ. Những cơn mưa rào bất chợt đã trở thành một phần không thể thiếu trong nhịp sống của người Sài Gòn. Người dân nơi đây đã quá quen với cảnh trời đang nặng bỗng mưa ào xuống, rồi chỉ một lát sau, nặng lại lên rực rỡ. Đó là lý do vì sao trong túi xách của người Sài Gòn luôn có sẵn áo mưa hoặc ô dù để sẵn sàng ứng phó với thời tiết sáng nắng, chiều mưa này. Không chỉ ảnh hưởng đến Sài Gòn, gió mùa Tây Nam còn mang mưa đến cho cả Nam Bộ, Tây Nguyên, giúp tưới mát những cánh đồng lúa, vườn cây ăn trái và rừng cà phê bát ngàn. Khi vượt qua dãy Trường Sơn, gió này lại tạo ra hiệu ứng phơn khô nóng cho miền Trung, khiến nơi đây có những ngày hè oi bức, khô hạn kéo dài.
mùa mưa đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với nông nghiệp miền Nam, đặc biệt là trong lúa ở đồng bằng sông Cửu Long. Nhờ những cơn mưa rào bất chợt, những cánh đồng lúa trở nên xanh mượt, cây cối phát triển mạnh mẽ, mang lại nguồn lương thực dồi dào cho cả nước. Người nông dân luôn mong chờ những cơn mưa đầu mùa như một tín hiệu khởi đầu cho vụ mùa mới. Tuy nhiên, mưa lớn kéo dài cũng mang đến không ít khó khăn cho các đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh. Hệ thống thoát nước chưa kịp đáp ứng, nhiều tuyến đường bị ngập sâu, giao thông ùn tắc, sinh hoạt của người dân bị đảo lộn. Những hình ảnh xe máy, ô tô bị bõm lồi nước đã trở thành quen thuộc mỗi mùa mưa về. Hiểu về gió mùa Tây Nam và đặc điểm của những cơn mưa rào bất chợt giúp người dân chủ động hơn trong việc chuẩn bị áo mưa, lên kế hoạch di chuyển, bảo vệ tài sản và sức khỏe. Đó cũng là một phần của sự thích nghi linh hoạt, sáng tạo của người Sài Gòn với thiên nhiên. Mỗi cơn mưa rào bất chợt không chỉ là thử thách mà còn là nét duyên riêng của mùa hè phương Nam. Dưới những cơn mưa ấy, người ta thấy được sự vội vã, tất bật nhưng cũng đầy sức sống của thành phố trẻ trung, năng động. Đó là nét riêng của khí hậu phương Nam, vừa bất ngờ, vừa thân quen, vừa thử thách, vừa gắn bó, tạo nên một phần ký ức không thể phải mở trong lòng mọi người Sài Gòn và bất cứ ai từng đặt chân đến mảnh đất này. Ngoài quy luật mùa và gió mùa, khí hậu toàn cầu còn bị xáo trộn bởi những vi khách không mời, El Niño và La Niña. El Niño là hiện tượng nước biển Thái Bình Dương phía đông ấm lên bất thường, làm gió tín phong yếu đi, đảo lộn thời tiết toàn cầu. Khi El Niño xuất hiện, vùng Đông Thái Bình Dương mưa lớn, còn Đông Nam Á và Úc lại khô hạn bất thường. Ở Việt Nam, El Niño khiến nhiệt độ tăng cao, mùa hè nóng hơn, lượng mưa giảm, gây hạn hán, thiếu nước, đặc biệt ở Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, đồng bằng sông Cửu Long. Các hồ thủy điện thiếu nước, xâm nhập mặn tăng, ảnh hưởng lớn đến nông nghiệp và sinh hoạt. El Niño giống như cậu bé nghịch ngợm làm đảo lộn mọi quy luật thời tiết quen thuộc. Hiểu về El Niño giúp chúng ta chủ động ứng phó với những năm thời tiết cực đoan. Đây là thách thức lớn cho an ninh nguồn nước và sản xuất nông nghiệp nước ta. El Niño nhắc nhở chúng ta rằng khí hậu luôn có thể thay đổi bất ngờ. Trái ngược với El Niño, La Niña là cô bé lạnh lùng. Khi nước biển phía Đông Thái Bình Dương lạnh đi, gió tín phong mạnh lên. Lúc này, nước biển ẩm bị dọn về phía Tây Thái Bình Dương, khiến khu vực Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam, mưa nhiều hơn bình thường. La Niña thường gây ra lũ lụt nghiêm trọng ở miền Trung, số lượng bão tăng, mùa mưa đến sớm và kéo dài. Nhiệt độ trung bình toàn quốc có xu hướng thấp hơn, đặc biệt vào mùa đông. Mưa nhiều giúp giải hạn nhưng nếu quá lớn sẽ gây sạt lở, thiệt hại về người và tài sản. La Niña là lời nhắc nhở về sức mạnh của thiên nhiên và sự cần thiết của việc dự báo, phòng chống thiên tai. Cô bé tưởng chừng hiền hòa này có thể mang đến những trận mưa bão đầy thịnh nộ. Vì sao miền Bắc có mùa đông lạnh, còn miền Nam chỉ có 2 mùa mưa, khô? Nguyên nhân chính là vị trí địa lý và ảnh hưởng của các khối không khí. Miền Bắc gần chí tuyển Bắc, chịu tác động mạnh của gió mùa đông bắc lạnh nên có 4 mùa rõ rệt. Miền Nam, nhỏ dãy Bạch Mã và Trường Sơn chặn gió lạnh, chỉ còn 2 mùa khô do gió tín phong đông bắc, mùa mưa do gió mùa tây nam. Khi miền Bắc rét buốt dịp Tết, miền Nam lại nắng vàng rực rỡ. Sự khác biệt này tạo nên sự đa dạng khí hậu, văn hóa và lối sống giữa các vùng miền. Hiểu về sự khác biệt này giúp chúng ta thêm yêu và tự hào về đất nước mình. Hiểu về khí hậu không chỉ thỏa mãn trí tò mò, mà còn giúp chúng ta sống chủ động, thích nghi với thiên nhiên. Biết về 4 mùa, gió mùa, El Niño, La Niña, giúp mọi người chuẩn bị tốt hơn cho sinh hoạt, sản xuất, du lịch, phòng chống thiên tai. Nông dân biết khi nào gieo trồng, người thành phố biết chuẩn bị áo mưa, nhà quản lý có thể lên kế hoạch ứng phó với hạn hán hay lũ lụt. Kiến thức khí hậu giúp bảo vệ bản thân, gia đình và môi trường sống. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu, hiểu biết này càng trở nên thiết yếu. Khi hiểu và tôn trọng thiên nhiên, chúng ta mới có thể phát triển bền vững trên hành tinh xanh. Hãy cùng nhau trang bị kiến thức để sống hài hòa với mẹ thiên nhiên.